Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ela Runi Sanyam Samputo Sire. Namo Saranto Suche Doye Ela Runi Sanyam Samputo Sire. Namo Takata Toya Daya Anahade Tami Tambo Datoa. Namo Takata Toya Anahade Tami Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million eons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu Shan Shen Shen Wei Miao Fa Bai Jian Wan Jie Nan Zhao Yin Wo Jing Jian Wen De Shou Chi Yan Jie Ru Lai Shen Shi Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Ersto Bodhisattva, Venerable Shinra, Venerable Bhikshunis, all good no advisors of Mitoko. Chư Phật Bồ Tát, Thánh Cơ Địa Tạng Bồ Tát, và Thượng Kinh Hoa, Vi Sư Cổ Kỳ Địa Thiền Trí Tất A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Sư Phụ Sa Rật, 各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Slide 1340 of the Erstwhile Sutra lecture. Tấm số 1340 của Kinh Việt Nam. Moreover, contemplator, who's translated? Oh. Contemplator of the world sounds, Bodhisattva, good men and women in the future may have high regard for the great vehicle sutras and may make the inconceivable resolve to read and recite them from memory, although they may encounter with master who instructs them, so that they may become familiar with the texts. Whatever they learn, they forget in a short while, so that after months and years, they are no longer able to read or recite them from memory. It is because such persons' karmic obstructions from past lives have not yet been eradicated, that they do not have the proper disposition to read and recite sutras of a great vehicle. Upon hearing Erstwhile Bodhisattva's name or seeing his image, such people should wholly use their original mind and respectfully state their situation to the Bodhisattva. They should then take incense, flowers, clothing, food, and drink, as well as all manners of playthings, and make offerings to the Bodhisattvas. They should place a bowl of pure fire, pure water, before the Bodhisattva's image for 1 day and 1 night. Afterwards, placing their palms together, let them state their request and then drink the water while facing south. As the water is about to enter the mouth, they should be particularly sincere and solemn. After drinking the water, they should abstain from the 5 pungent plants, wine, meat, no sexual activity, and false speech, as well as all killing and harming for 1 to 3 weeks. 复次观世音菩萨，若未来世善男子、善女人，与大圣净莲、圣圣正众，发不遂心，欲读欲诵，纵欲明摄教示令熟，寻得、寻望、寻有寻、寻。动经年月不能读诵，世善男子等有宿业障，未得孝诸，不与大圣净莲，
无睹众sinh，如是智人，闻地藏菩萨名，见地藏菩萨相，具以本性，共敬正白，更以香华衣服饮食，一切玩具，供养菩萨，以净水一盆，敬一日一夜按菩萨节，然后合掌景服，回头向南，临入口时，自心郑重，浮水祭毕，甚五心酒肉，邪淫妄语，即助杀害，一忌日或三忌日。Lại nữa, này Bồ Tát Quan Thế Âm, vào đời vị lai nếu con người thiện nam, kẻ thiện nữ nào đối với kinh điển Đại Thừa sanh lòng trân trọng, thâm sâu phát tâm công nghị bàn, muốn đọc muốn tụng, dầu gặp được bậc minh sư dạy bảo cho thành thục, xong đọc rồi lại quên, trải đến cả tháng, cả năm vẫn không đọc tụng được. Những kẻ thiện nam nữ này vì có nghiệp chướng đời trước chưa trừ sạch, cho nên đối với kinh điển Đại Thừa không có tánh đọc tụng. Những hàng người này khi nghe hiệu của Địa Tạng Bồ Tát, cùng thấy hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát, thì nên đem hết lòng bổn tâm và cung kính bày tỏ, rồi dùng hương hoa, y phục, đồ ăn, thức uống, dùng cùng tất cả đồ chơi cúng dường Bồ Tát, và đem một chén nước trong đặt trước Bồ Tát một ngày một đêm, sau đó chắp tay thịnh để uống, mặt dây về hướng nam. Khi nước sắc vào miệng thì phải chí tâm trịnh trọng, uống nước xong phải kiên cử ngũ tân, rượu, thịt, tà dâm, vọng ngữ và can thiệp giết hại trong 7 ngày hoặc 21 ngày. This is the section to help people who have a problem with memorizing the sutras. Cái phần mà giúp mọi người có không nhớ được mấy kinh điển. It's for one requirement is these people have high regard for the great deep sutra. Những người đặc biệt này họ có cái thiện căn cao. Họ đối với kinh điển Đại Thừa họ quay rất là tôn trọng, rất quý báu, giống như cái đồ quý nhất có thể gặp được. So the dharma here is when you recite the sutras, the eyes look, the mouth recites, and the mind contemplates meaning. So the three karmas are complete. Khi mà đọc kinh điển Đại Thừa, mình phải biết dùng ba cái nghiệp của mình, thân khẩu nghiệp, phải biết chú tập và đọc. Alright. And even though they encounter a good teacher, and the teacher is trying to teach them, and yet they encounter a lot of obstruction. Mặc dù gặp được minh sư dạy cái kinh điển Đại Thừa nhưng đều bị chướng ngại rất là nhiều. In fact, invariably for many people, once they about or undertakes some beneficial practice to them, like reciting the sutra, and the obstructions come in a flurry. Chuyện rất thông thường. Phần lớn những người khi mà phát tâm mà muốn tu một cái đại pháp thì gặp cái chướng ngại đến tới. Chẳng hạn như muốn tụng kinh hoặc là muốn tu luyện thì bỗng nhiên mình ngồi thiền bỗng nhiên bị buồn ngủ, bỗng nhiên bị ma ngủ nó tới, nó làm mình ngủ, bỏ cuốn sách xuống á, thì bỗng nhiên mình thức dậy, tức tỉnh lại ngay lập tức. So
you try to recite sutra, try to do chant, ask Danny about it. As soon as he sit down and try to cross his legs and meditate, he dozes off. Every single time. As soon as he unbuckles his legs, stands up, then he's wide awake again. Same thing. Or when you have nothing to do, you do something completely unbeneficial to you, of no use to you, like chattering, like gossiping, you find yourself wide awake, bursting with energy. Okay. Hoặc là làm mấy chuyện vô ích, dạng như nói tăng dốc, hoặc là nói chuyện tầm phào, thì tỉnh táo dễ sợ. Tu hành là đọc kinh một cái mắt với nhíu là mở ra. So that it's indicated, a clear indication that you are encountering obstruction. Cái này tin cho chúng ta thấy rằng là chúng ta phải hiểu cái cảnh giới đó là cái cảnh giới mình đang bị chướng ngại. Okay, and there is a dharma. The first Bodhisattva has a dharma to help us overcome those obstructions. Có cái pháp địa tạng Bồ Tát giúp mình trừ những chướng ngại. Okay. What is you counter obstructions by creating blessings, by making offerings. Among them even playthings. Khi mình trừ chướng ngại bằng cách nào? Trừ chướng ngại bằng cách mình biết cúng dường ngay đến những cái đồ mà mình vui chơi, đồ thích, đồ chơi mình cúng dường. The point of making offering is you offer the things that you that are important to you, that that you cannot let go. Thì cái chuyện cúng dường này, pháp cúng dường quan trọng, quý vị cúng dường những cái quý vị bỏ không được, cúng dường không được, gọi là cúng dường. And then you also, after you make the offering, you also abstain from the 5 puncheon plants. Cúng dường xong mà nhớ là không ăn mấy cái mù tân. Okay, because the puncheon plants, by the way, for those who are not familiar with the puncheon plants, are like onion and garlic, beets, shallots. Okay, those are dangerous because they tend to increase torpor, stupidity, anger, and sexual desire. It's kind of insulting to the Westerners and modern day people, because people now are most people are using onion and garlic and shallots in the cooking. Most dishes out there in restaurants have onion and garlic. And people don't realize that these onion and garlic have harmful side effects. Okay, questions or comments? Yes. I have figured out that onions especially have all kinds of health benefits. Health benefits? Yeah, have health benefits. I mean, scientifically speaking, or? Scientifically speaking, they've worked it out. Okay. I can't tell you exactly what they are because I couldn't care less what they are, but yeah, so you always seen about how healthy onions are, and garlic is supposedly so healthy that people make extracts of garlic. You know, health stores sell extracts of garlic. So yes, you know, it's in fact, my Vietnamese master, my late Vietnamese master, when after he had bypass surgery, who was taking garlic pills to help his heart. So, what else is new? There's nothing to do about it. It's supposed to lower your blood pressure, the garlic. Lower the blood pressure? That's what they say. Yeah, and actually in Buddhism, the Buddhism is okay to take those things, but this is only meant to tell you
and all their undesirable effects as well. Okay. It has some it's beneficial. It has some disadvantages as well at the same time. Okay, so you have to take your pick. You have to be careful about it. You can't simply say that it's beneficial, therefore it's okay to do it. It's beneficial, but then you pay the price. You take these things, they lower the blood pressure, but then increase your torpor, increase your stupidity, makes you more prone to anger, and makes you more horny. It's okay to use that word. Oh, none of my keyboard function is working. It's not on, that's why. There you go. Okay, so people just don't realize that the reason we put it down here, we count a little bit more later in a few more slides, is because these are the things that the is not known to the world. All right. Cái hành cái tỏi nó có lợi, nhưng điều nó có lợi, chẳng hạn như có người nói ăn tỏi thì nó bớt cái áp huyết, nó làm áp huyết nó xuống. Nhưng điều cái đó có lợi thiệt, nhưng điều ngược lại nó có những cái tai hại, như nó làm cho mình dễ nôn nóng hơn, làm cho mình dễ buồn ngủ hơn, làm cho mình sân hận, sân si, vô minh nó nhiều hơn. Cái đó là cái tai hại trong cái lợi của cái hành tỏi, nó có cái hại mà thế gian pháp không có. Mình nói cho quý vị biết thôi, làm cho nó rõ hơn một tí nữa. Karmic obstruction of past life has not been eradicated. This is a concept that we, for some people, we evolve, we change bodies endlessly. It's called, Buddhism is a concept of reincarnation. We change bodies time after time again. You're born, you live your life, and then you die, and then you change bodies. And you move to a different realm. Okay? And each time you have a body, you create karmas, you create offenses. And these, for example, what kind of offenses? You were stingy with the Dharma. Okay. Some people ask you for instruction. You know what the solution is, but you refuse to give to people. Okay. Cái sự nghiệp, cái chướng ngại nghiệp cũ, có nghĩa là có người là kiếp trước mình đã tạo nghiệp ra, mình cái nghiệp gì cả hai, mình nghiệp buồn xỉn, bỏng sẻn về cái pháp, mình đã tới thịnh pháp mà mình biết cái pháp mình không nhất định không cho người ta. Or people are speaking Dharma about willing to give Dharma, lecturing, learning Sutra, reading or reciting sutras, and yet you obstruct them from doing that. And what you're doing, in essence, what you're doing is that you are obstructing people from acquiring wisdom, or opening the wisdom. So now you are being obstructed in return. Trong quá khứ mình keo kiết và bụng xỉn, không có ban pháp, hoặc là mình cản trở việc người ta tu hành, người ta đọc kinh, tụng kinh, hoặc là nói pháp, mình tới mình phá, cản trở người ta, cho ta làm cái chuyện đó. Mình tạo những cái nhân chủng tử như vậy, thành kiếp này mình bị cản trở lại, mình cản trở người ta phá cơ huệ, thì bây giờ mình cũng không có được phá cơ huệ được. Alright, any questions or comments?
since you want to learn the sutras, you want to learn, and yet your memory fails you. So what you do is you go to Earth Store and you say, Earth Store, please help me eradicate these obstructions here. And you make offerings. Tại cái vị biết muốn học kinh điển mà cái trí nhớ nó yếu, thành cái vị có thể tới gặp ngài Địa Tạng Bồ Tát và khấn nguyện và trình cho ngài Địa Tạng Bồ Tát biết về cái vấn đề như vậy nó đang bị cản trở. Rồi xong đi cúng dường hương hoa. So you offer incense and flowers, which symbolize bringing forth the Bodhi mind. Cúng dường hương hoa tượng trưng cho phát Bồ Đề tâm. You offer clothing, cúng dường y phục. It's symbolizing the stillness, extinction, patience. Tượng trưng cho cái tịch, diệt, nhận. You offer food and drink, cúng dường đồ ăn uống, ẩm thực. Representing increasing wisdom life, tượng trưng cho tăng trưởng cái huệ mạng của mình. As well as all manner of playthings, nhất thiết đồ thưởng ngoại. They symbolize spiritual powers, enabling us to roam around the universe. Tượng trưng cho thần thông, giúp chúng ta được có thể du ngoạn khắp tất cả pháp giới này. And you place a bowl of pure water in front of the image of Earth God Bodhisattva, một chén nước trong sạch để trước mặt của trước biểu tượng của ngài. So the clean water, okay, represents purity. Clean water, cái nước sạch tượng trưng cái thanh tịnh. The water function is to clean and erode obstruction. Cái nước nó có thể làm sạch, nó tẩy sạch, hoặc nó làm tan dần những cái chướng ngại. So the pure water symbolizes the eight virtues. Cái nước tịnh nó tượng trưng cho tám cái đức. Explain later, sẽ giảng sau. The cup symbolizes single-mindedness. Cái chén đó, nước đó, nó tượng trưng cho chế tâm nhất xứ, chuyên tâm. Symbolizes the single-mindedness in everything you do. You concentrate and don't allow yourself a false state. So the water has a flowing and cleansing function, or is able to nourish and sustain living beings. Nước nó có cái dụng có cái đặc tính nó lưu chuyển và nó có thể tẩy sạch. Và cái dụng khác, cái công chức năng khác của nó có thể nuôi dưỡng và duy trì chúng sanh. Any questions? So there's a dharma here that you can follow to offering to the Bodhisattva to help eradicate obstruction. Thế quý vị thấy cái pháp này là sẽ trừ được những chướng ngại trong việc tu hành của mình. So you place before the Bodhisattva image to seek his samadhi power support, để hình trước tượng của Bồ Tát, để cầu cái sự ủng hộ của ngài qua cái định lực của ngài. So one day, one night, để trước một ngày một đêm, symbolizing extinguishing stupidity and producing wisdom. Một ngày một đêm tượng trưng cho diệt trừ cái vô minh và khai cái huệ. When you're facing south, mình hướng nam, trước khi mình uống hướng nam, while before when you drink the water, pure water, you face south. That is consistent with the tradition in China back then. This dharma is in China, originated from China. So the Bodhisattva dwells in the southern part, hướng phía nam, tại vì Địa Tạng Bồ Tát là
trụ ở cái phía nam. You should be particularly sincere and solemn. Phải chí thành trịnh trọng. You contemplate, you're very sincere, and you contemplate, and the Bodhisattva comes and blesses the offered water. Mình quán là ngài Địa Tạng Bồ Tát tới gia bị cái nước. Okay. Avoid pungent plants. Tránh mấy cái wine and meats, deviant sex and so on. Cử cái 5 cái vị cay nồng, cử cái rượu thịt, cử tà dâm, cử nói dối, cử nói mọi cái sát sinh. So you observe the rules of morality, because if you observe the rules of morality, then you can produce samadhi. Cử mấy cái đó, kiêng cử như vậy, tại vì nó giúp mình nhập định dễ hơn. For one period of 1 week to 3 weeks, or even longer, until you obtain a response. Mình phải chịu khó kiên nhẫn làm như vậy từ 1 đến 3 tuần hoặc cho tới khi mình được cái cảm ứng. The pungent plants, careful about pungent plants. Mấy cái loại cây nồng, cái loại ngũ tân này thì nó có nhiều cái hại. According to the Srangama Sutra, trong cái kinh Lăng Nghiêm nói rằng when it's cooked and consumed, give rise to sexual desire. Nếu như nấu mấy cái ngũ tân này, hành tỏi, poro thì mà ăn á, thì nó tăng cái tình dục của mình. When you eat it uncooked, then you prone to anger and hatred. Nếu quý vị ăn hành tỏi mà sống á, thì dễ xúc động, dễ giận dữ. Particular, you notice that the onion and garlic, particular garlic has a bad odor, and because of that smell, the gods and immortals of the 10 directions shy away from you, whereas the ghosts come over to lick your lips and kiss your lips. Vì cái mùi nồng đó, thành ra mấy vị trời hoặc mấy vị gọi là người tiên, người ta né mình, tại ta chịu mồ hôi nó không được. Ngược lại những cái loại quỷ thần, quỷ nó thích, nó tới, nó liếm cái môi mình, nó hôn cái môi mình, nó thích. And what it means is that they keep you company and therefore exhaust your blessings and virtues. Cái làm bạn với quỷ như vậy thì nó làm mình vơi cái phước mình và làm tổn hại cái đức của mình. If you eat these pungent plants, you create the cause of fall into excrement and urine hells. Nếu quý vị ăn những cái loại ngũ tân này sẽ quý vị tạo cái nhân, trồng cái nhân để trong tương lai sẽ rớt xuống cái địa ngục của nước địa và của đại tiện, tiểu tiện của đại tiện. Once you escape from these hells, you're reborn as pigs or dogs. Khi mà quý vị ở cái địa ngục nó xong rồi sẽ đổi cái thân làm heo hoặc là làm chó. And when you obtain human body, your body has a bad odor. Khi quý vị được cái thân người đó, thì có cái mùi rất là nồng nàn, thân có cái mùi rất nồng nàn. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Thưa thầy, cái offer cho Địa Tạng Bồ Tát á, như vậy mình làm tại nhà hay là đến chùa hay là như thế nào thưa thầy? Làm ở nhà cũng được. Questions, this Dharma here, does it have to be at the temple? No, it doesn't have to be. You can do it at home as well. Làm ở nhà cũng được. To tell you the truth, I tried this Dharma. When I became a Shami, I had to memorize a lot of sutras. And my entire life, I never liked to memorize things.
So I figure I read the Versatile Sutra. So I did it for 1 week. Thì thật là lúc mà tôi mới làm sa di á, tôi bị bắt học nhiều kinh lắm. Hồi đó cái trí nhớ nó dở, tôi không thích học, tôi học thuộc lòng. Thành ra mới đọc được cái pháp địa tạng này mừng lắm. Dùng cái pháp này làm cả tuần luôn. And I even did it on behalf of my Dharma brother, being Apple Valley as well. So I did 2 cups, one for myself, one for him, for 7 days. Tôi đó trong chùa, làm trong chùa 7 ngày, và làm luôn cho sư huynh của tôi, ông thầy Tiên Giác ở Apple Valley bây giờ. Một ngày cúng hai cái ly nước như vậy. Rồi nhắm hướng nam uống. And every day we face out and we drink a cup of water. And I offered all kinds of things. So đó tôi cúng dường nhiều lắm. I offered. Back then I had one thing I liked was my what is this? What is this guy called? I forgot. Glass? No, the thermal thing from North Face. Thermal thing. Yeah. Long underwear. The long underwear. They call it thermal thing. Thermal underwear from North Face. North Face has a very comfortable thing. So I had only one, so I offered to Earth Bodhisattva. But I cheated because I said I offered to him, put it on the altar, but then I would take it, I would retrieve it because no one else would know. So what does it tell you? After 7 days, okay, what do you think happened? Nothing. I was simply trying to find a shortcut. There's no sincerity, there's no offering, there's no real belief. You say, okay, so I trust you. I do the way I do like you tell me, just for the heck of it, hoping you get something out of nothing. You think the Bodhisattva is that stupid? I thought so. Didn't work. And the funny thing is that the abbot who is in charge of my training, he looked at me, he found out I was doing the Versatile Bodhisattva Dharma, and he said, yeah, it doesn't work. I said, how do you know? I tried it! Let me translate in Vietnamese. Hồi trước mà tôi xuất gia, tôi bị phải bắt học thuộc lòng với cái kinh mà tôi là tính tôi lười, tôi không thích thuộc lòng. Mà tôi mới khám phá được cái pháp địa tạng này, mình có thể không cần học gì tu. Thành tôi mừng dễ sợ, nên mình bất dứt làm một tuần nào cũng vậy, tuần nào một cái tôi đem ra cúng một cái ly nước, một cái nước khác, 2 ly nước, một cái cho tôi, một cái cho sư huynh của tôi, thầy Tiên Giác ở Apple Valley đó. Thì mỗi ngày trước khi mà một ngày một đêm xong rồi đứng uống thì hướng về phía nam uống nào không, xong rồi cúng dường nè, hồi đó cúng dường mình cẩn thận, mình cúng dường mình biết cúng dường những đồ mình thích, thành cái đồ mình thích nhất hồi đó, mà cái hồi đó không có tiền, thì còn cái cuối cùng còn giá trị đáng tiền thôi là cái áo đen này của North Face, rất là thoải mái, mà cái áo ấm này cái đó là nó vừa ấm vừa mát nữa, mà nó rất là êm. Thành ra mình biết mình cúng xong mình cuối cùng sau 7 ngày mình lấy lại thôi, đâu có ai biết đâu. Thành ra mình cúng như vậy thôi, mình biết là mình mang tiếng mình cúng thôi, thực ra mình cúng cho mình chứ không cúng gì cho ai hết. Cái gì sau 7 ngày gì xảy ra, không có hiệu quả gì hết, không nhớ được gì hết. Hồi đó bần tiền dễ sợ, nhỏ mòn dễ sợ, mình toàn gian thôi, cắt không, toàn làm tiếng đừng tắt không à, chứ hoàn không có thành tâm gì, không có tin gì hết. Người ta nói mình tin tạm thời, mà là tin thời gian tạm thời, tin 7 ngày thôi để mình hưởng lợi thôi, chứ còn trong tâm không có tin gì hết. Sư cô hiểu tôi ý tôi nói vậy không? Dạy ta như vậy thôi. Bởi vì tôi gặp dạy học trò tôi vào như vậy, không nói gì nó tin vào những 7 ngày không, ngày thứ 8 nó không tin nữa. Tại sao vậy? Mình đâu có tin, sao nó tin?
Thành ra sau 7 ngày không có hiệu quả gì hết. Mình xong rồi tức cười nhất. Trong lúc mà tôi làm cái cúng rồi đó, cái ông phương trưởng, ông của thầy, ông chùa phương trưởng, thầy dạy của tôi, huấn luyện của tôi, huấn luyện viên của tôi, ông nói mày đừng làm pháp địa tạng đó. Dạ. Ông nói tao nói trước mày không có hiệu quả đâu. Sao thầy biết? Tao làm rồi. Phương trưởng cũng không tin luôn nữa. Khổ như vậy. What do you think? Does it work or not? Cái gì nghĩ nó có hiệu quả, không hiệu quả? I know my personal experience it doesn't work because my memory is just as bad as before. Tôi biết là tôi cá nhân tôi nó không có hiệu quả gì hết. Anh tại sao nói cái gì làm gì? What for? Because you have to do it the way the proper way. You can't cheat. You can't. The key thing here is that my problem early is that I didn't really believe at all. I only was looking to get something from nothing. That's the worst. Thì sự thật á, lúc mà tôi còn trẻ, tôi không tin cái chuyện này. Thành ra mình tin xong rồi đòi cảm hứng. Okay? I'm telling you that because I hope that you have more sincerity than I do. And if you do, I believe you will obtain a response. Nói cái gì là cái loài, cái xấu của tôi, cái xấu xa của tôi, để quý vị đừng có bắt chước như vậy. Nếu thực sự có thành tâm, sẽ có cảm hứng. Tôi tin như vậy. Okay? Any other questions or comments? Yes. Anh như là còn thưa thầy, tại sao thầy có lại có niềm tin? Hả? Trước đó thầy không tin nữa mà còn trẻ thì sao tự nhiên thầy có niềm tin? The question is, sounds like when you were younger, you had no faith. Now, why do you have faith? Now I still don't have that much faith. Thì ra bây giờ tầm tin tôi cũng bao nhiêu hết á. Tôi đùa chơi. Back then, I was not. I became a monk for the wrong reasons. Hồi đó tôi xuất gia tại vì hết chuyện làm rồi. Chứ thì không muốn xuất gia nữa. Hồi đó xuất gia tại muốn đi học thiền, luyện thiền, thiệt ra không muốn làm thầy tu. Back then I left the home life because I wanted to learn meditation. I didn't care about being a monk. I said, I'm going to give 10 years of my life just to learn meditation. And that's it. That's why I left the home life. And that's why I was miserable for 10 years. Hồi đó mất cỡ lắm, tại xuất gia tại cứ đi học thiền thôi. Hồi đó là ngạo mạn lắm, tôi nghĩ mình học thiền mình đi học thôi chứ còn mình chịu tin không tin đâu. Mình chỉ cần đi học thôi, mình có tin gì hết. Thành ra 10 năm cực khổ dễ sợ. Trầy đi tróc lại. Okay. And the amazing thing is that my master knew. He allowed me to live the whole life anyway. He taught me anyway. Cái hay là như vậy này. Ông thầy tôi cũng biết. Không biết là cái thằng tôi là thằng Cà Long. Một đứa cà bơ cà bắp chỉ ham vui thôi. Không có lòng tin gì hết. Cũng nhận làm xuất gia. Cho người làm người xuất gia. Làm thầy xuất gia. Cạo đầu đàng hoàng. Truyền cái pháp đàng hoàng. Thầy truyền cái pháp này. Xong đuổi thôi. Không có nuôi. So, what did he do? He knew I wasn't serious. So, he allowed me to become a shaman anyway. He taught me my dharma anyway, and he kicked me out. He arranged for his disciples to encourage me to leave. Rồi đó, ông cho xuất gia rồi ông khuyến khích mấy đệ tử, ông xuất gia ông là
thọc lét tôi để tôi giận tôi bỏ tôi đi. Okay? And I pay the price of lack of faith, of lack of sincerity. Tôi trả cái giá rất cao về cái thiếu cái lòng tin, thiếu cái thành tâm. And the amazing thing about the practice is that even though you don't have the faith, but if you continue your practice, you don't give up, you naturally develop faith. Because you see that what you learn, what they've been teaching you is true, is the truth. You can see it for yourself. Cái hay của cái tu là như vậy này, mặc dầu quý vị thiếu lòng tin, nhưng đều nếu quý vị cứ tiếp tục thiền, tiếp tục tu, okay, lòng tin tự động nó phát ra. Tại sao lòng tin nó phát ra? Lòng tin nó phát ra tại vì mình thấy những cái lời dạy nó đúng, dạy đúng, hoàn toàn đúng, không có gì sai. Thành nó nói ngày hôm nay tôi tin cái này, tại sao tôi dám nói tôi tin cái này? Tại vì mặc dù tôi cũng thấy cái kết quả, thì tôi thấy kết quả những cái khác mà Phật Bồ Tát đã dạy rồi. Thành tôi mới tin rằng, tôi có thể nói tôi tin rằng mặc dù tôi chưa thấy cái hiệu quả của cái phần cái pháp này, thì tôi tin rằng nó có hiệu quả. Tại vì Phật Bồ Tát không bao giờ xạo, chưa bao giờ xạo cái tôi. So today, even though I failed this Dharma here, I would bring it to your attention, because even though I personally received no benefit or found out didn't work for me, but because I saw that the other dharmas that I was taught, I learned, really worked. That's why I realized that the Buddhas and Bodhisattvas was never pulling my leg, would tell me the truth. Okay? And that's why today I present this Dharma to you, because I believe that if you really follow the instruction, it would work for you as well, because the Bodhisattvas and the Buddhas would never lie to us. Period. Okay? Any other question? Trả lời vậy được chưa? Từ từ phát cái lòng tin, mình cũng tin cuối cùng mình phải tin luôn. Tại nó hay quá. Tại cái sự thật, khi mà thấy được sự thật, mình bớt nhỏ nhen, mình bớt bận tiện, thành người mình thấy mình thấy sướng, đời có ý nghĩa. So what happens over time, even though I was lacking in faith, lacking sincerity, but because I kept up with the practice, I became a better person, became happier, and I got to see the teachings, how beneficial the teachings really are, how truthful they are. That's why I believe. Yes. Well, don't you think that the things are not really set up to benefit the personality, the external person? Because when you keep practicing, they gradually seep into the inner essence of the person, and then you see benefit. They don't benefit your personality. It's beyond personality. It's the magic of the Dharma is such that if you do the precepts, you follow the rules of morality, like on this slide here, you do meditation, and then you listen to the teaching, those three factors combined will bring forth your wisdom and your faith. Natural. You don't have to do anything. You cannot help it. Okay? Cái sự thật là như vậy nè. Là nếu quý vị theo pháp mà tu, quý vị giữ cái giới, quý vị luyện thiền, tu cái định lực, nghe
tell you this. The key thing here, one thing that I'm luckier than the other monks and nuns, let's say the nuns here, okay, is the fact that I was exposed to Mahayana dharmas all along. So I find, and when eventually all those things mature, they coalesce and they merge and they blossom. Okay. Và cái điều mà tôi muốn nhắc là cái việc là tôi hên hơn quý sư cô ở đây, chẳng hạn như là tôi trước giờ tôi chỉ học một là pháp thôi, là pháp đại thừa thôi. Những cái pháp khác tôi không chịu học. Cười lắm, tức là mấy cái pháp như nguyên tỷ là tôi chê, tự động tôi chê, tôi hiểu tại sao. Thành ra tôi học cái pháp mà bên A Hàm, tôi học như một năm tôi chán, tôi nói nó còn hẹp quá. Sau một năm trời thôi nha, trình độ chưa có gì hết cũng như chê, cái pháp này nó hẹp quá, nó chưa đủ hay. Trở lại đại thừa mới thấy pháp đại thừa nó rộng không thể tưởng, nó rộng không so sánh được. Thành cái tu hên cái sợ từ lúc đầu học là được ảnh hưởng đúng cái pháp rồi. Thành ra sau này khi mà tu mình giữ giới, mình tu định, cái pháp á, cái nhân chủng tử nó mới thành thục được, hệ nó mới phát ra, phần tin nó mới phát ra. Còn hồi đó nếu mà nhớ mà xui mà gặp cái pháp tầm bậy là đi trật đường, thành cái phước hên dễ sợ. Rồi trong cái đó sau 10 năm rồi, sau 8 năm rồi mới biết, bắt đầu thấy lòng tin rồi mới thấy rằng ông thầy mình đã biết trước rồi, ông thầy truyền cái pháp mình, mà sau 8 năm đời tôi biết cái pháp đó là truyền tôi để tôi tu, sau 8 năm tôi mới tu được. Nếu mà còn sống sót 8 năm trời thì bắt đầu tu được, mà bỏ cuộc cái pháp đó chịu. Ông thầy tôi cũng giữ như vậy, mà tôi mới thấy là cái người có trí huệ nó hay gì đó, ta thấy trước, ta thấy xa như vậy, ta chấp nhận cái bỏng sẻn của mình, cái nhỏ mọn của mình, cái ô uế của mình để giúp mình được. Cái pháp nó hay vậy đó. Thành ra từ cái bài học đó tôi mới phát được cái lòng tin là có cái hay ở chỗ đó, mình tin rằng cái pháp nó có thể chuyển hướng được con người mà nhỏ mọn như tôi được chuyển hướng nữa, còn cũng như pháp lòng tin. Thì như vậy tôi thấy cái pháp nó hay mà, tại con người tôi nó đổi nhiều vậy sao tôi nhận là tôi cái lòng tin nó tự động nó phải phát ra. Thấy sau cái pháp nó hay như vậy. Những cái pháp trước giờ tôi đi kiếm nó không có chuyển hóa được, nó không làm tôi hạnh phúc. Và cái pháp tu này nó làm tôi đổi được, quá tuyệt vời. Rồi xong rồi từ từ mình đều đem pháp đó mình share sẻ với người khác, mình thấy người ta cũng đổi luôn. Thành thường ngày thường tu, thường ngày lòng tin nó phát thường thấm sâu, rồi mới hiểu rằng là lý do mình có lòng tin thiệt sự, biết tại sao không? Tại mình có phước. Khi mình có phước rồi, nhân duyên sẽ dẫn mình tới phát cái lòng tin. Còn nếu mình cũng không có phước, làm gì làm phát lòng tin? So what happened is that I must confess to you that in my prior life I had nothing to boast about. I was a rather mean and greedy and selfish and self-serving and conceited person, rather ugly person. So that's how I came to Buddhism. My master looked at me and says, "What's so special about you? You don't deserve it." But he saved me anyway. He helped me anyway. So he gave me a test. He gave me my dharma. He gave me my particular dharma door. I haven't taught anyone yet. That basically, after 8 years of struggling with it, now I suddenly realized that he taught me that particular dharma door. So that if I can survive for 8 years without quitting, without giving up, then I can begin to practice it. Then it amazed me because
If I were him, I would never help me. I don't think I deserve to be helped. And yet he has wisdom to see that it's okay to help. Maybe in 8 years' time he'll turn around. And it amazes me that people can have that kind of wisdom and have that kind of strength, have that kind of generosity. It's so special, these types of people. So I begin to develop faith, because the more you cultivate, the more you see that the teaching is true. How wonderful it is, how pervasive, how generous, how embracing it really is. It's non-judgmental. Does not discriminate against women, does not discriminate against stupid people like myself, okay? Conceited people like myself. And I said, wow, with this kind of Dharma, it can be that all-encompassing, can be so embracing, then it has the ability to transform me. So I don't recognize myself. I changed so much. And then I started using the Dharma to teach others. And I see how the Dharma also benefited a lot more people. My students changed a lot themselves. So you can't help it. Naturally, faith gets deeper and deeper and deeper. And then I finally realized the one thing, why, going back to the original question, how come you would start with no faith? Absolutely no faith. You ended up with so much faith. The only one reason why it's the case is because of the blessings. If you have the blessings, then naturally things will happen so that to help you develop your faith and strengthen your faith. Because that is the prerequisite for cultivation. Without faith you can't cultivate. Từ sẽ khám phá rằng là cái lòng tin là cái gì tối quan trọng trong cái gì tu hành. Không có tu hành, không có lòng tin, không thể nào tu được. Any questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Ở đây thầy nói là khi mình có phước mình có lòng tin, nhưng mà cái phước đó thì cái phước nó ngũ lậu là cái phước vô lậu, tại con thấy cũng có nhiều người chắc giờ người ta cũng có đang có phước đó, người ta không tin. Cái phước là cái phước vô lậu. Mình tin vào cái thiền, mình tin vào cái tốt, mình tin vào cái mà mình không hiểu rồi. Mình tin vào cái thiện cái tốt của người ta, của thầy mình. What the faith I'm referring to is not the faith, blind faith. Absolutely not. This is not superstition. Just because you're told something does not mean you must put your faith in it. That's not what I'm referring to in terms of faith. Cái lòng tin là tôi nói, không nói về cái mê tín dị đoan, không nói về cái lòng tin mà mù quáng. Có nghĩa là người ta nói gì mình tin đấy. Okay? Just because someone tells you something does not mean you must believe in it. Cái tôi nhấn mạnh cái gì nè, người ta nói gì có nghĩa mình phải tin nè. Just because I tell you something does not mean you should believe it. Okay. What I'm referring to faith is the faith in the Bodhisattvas and the Buddhas.
Lòng tin tôi, lòng tin chỗ này này. Tin ở Bồ Tát, tin ở Phật. Tin vào cái sự thật, tin vào cái tốt của Bồ Tát, của Phật. I believe in the truth and the goodness, the truthfulness and the goodness of the Bodhisattvas and the Buddhas. That's what I believe. Okay? Let me tell you, it takes a lot of blessings. Nói cái gì nghe, muốn được cái lòng tin như vậy cần rất nhiều phước. For example, the Hinayana practitioners, the Arhats, for you to become an Arhat requires a tremendous amount of blessings. Yeah, just to tell you, Anastasia, who is new here with us, to tell you, give you a reference point. It takes a lot of blessings to take on a human form, take on a human body. Alright? If you take on a human body, you practice, you do good, you practice like the Catholics teach you to do. Practice giving, do charity work, you keep your commandment, your 10 commandments, so you do good, basically. You generate a lot of blessings that enables you to be born in the heavens with God. That's a fact. We also believe in that. Okay? Same thing with Catholicism or Judaism. Same exact thing. It's an amount of blessing. Buddhism, we call it blessings. You folks call it something else, whatever you call it, faith, whatever. But for us, it takes currency. Our currency is blessings. So it takes a lot of blessings. You need to generate a lot of blessings for you to be born in the heavens. That's a fact. Okay? And then the next level for us in Buddhism is you go with something what we call arhatship. It's a state of wisdom that it requires just so much more blessings. Can't even think of. It takes a lot more. Alright? They call arhats. These are the sages in Buddhism. A small set of sages. Semi-sages. This is only for you, so to give you a reference point. These sages, these semi-sages, are so blessed already. Okay? And yet, they cannot bring forth the faith in the Bodhisattvas and the Buddhas. They don't have enough blessings. Tôi dạy những người ta nghe như vậy. Và những con người mình làm người có nhiều phước làm người được, không phải là dễ đâu. Phong là theo những tôn giáo khác, Công giáo là Thiên Chúa giáo hay là Do Thái giáo thì ta khuyên mình nên bố thí, làm việc từ thiện, giữ cái cái điều răn cấm thì tạo rất nhiều phước để sinh làm cõi trời. Okay? Đó, rất nhiều phước để sinh cõi trời không phải là dễ đâu. Rồi sau cái trình độ sau nữa là mình phải tu, mình phải tích tụ rất nhiều phước để thành được đạt được sơ quả, nhị quả, tam quả, tứ quả. Đó cần rất nhiều phước. Ok? Ngay những ngày tứ quả A La Hán nữa, ngày có nhiều phước như vậy, nhưng đều vẫn chưa đủ phước để tin vào Bồ Tát của Phật. Dễ sợ, nó khó độ như vậy. The bottom line, if you have the blessings, you believe. Thì thật là vậy, nếu cái vị có đủ phước, tự động sẽ tin. Như mình có pháp môn tịnh phản sanh đó. Cái người có phước tin một cái tới là tin, xin một cái là hưởng cái phước ra cái chuyện. Nói người ta cũng không tin được. Okay. So for example, we have something called rebirth dharma. Okay. Those who are blessed will be able to hear about it and bring forth the faith naturally and ask for help, and they get reborn. You don't have enough blessings. Even if I try to explain it to you, you will not believe. Okay? Any
questions or comments? Yes. Nhưng mà còn thưa thầy, cái pháp bản sanh là vào thượng truyền cho thầy sao? Question. The rebirth Dharma, where do you learn it from? Is it from Master Sri Noa? Chứ có ai nữa đâu. Chỉ có một thầy dạy tôi đó thôi. Yeah, where else can I learn it from? Master Sri Noa. Any other questions? Yes. Như là thưa thầy, cái pháp giảng sanh đó là chỉ có con cái làm cho cha mẹ. Hay là nếu mà mình làm cho mẹ cũng làm thì có được không thầy? Cái bản sanh đó là mình làm cho ai cũng được. Cái pháp bản sanh nó không có phân biệt ai, không phân biệt cha mẹ, vợ chồng, con cái, là họ hàng thân thuộc. Cái pháp là thịnh là có quyền hưởng. Cái đặc biệt ở chỗ đó, cái pháp phải cần thịnh mới được hưởng. Còn cái pháp không có quảng cáo cái gì gì, không có khoe khoang cái gì, có tin người ta thịnh thì sẽ được hưởng. Ok. Thành ra mình có thể lúc mình tu, mình bố thí được cái đó là mình tin, mình học trò tôi họ cái thịnh cho người dân nước lạ hợp đến đều là chuyện thông thường. Mình đừng bố thí người ta. Question is, can the rebirth Dharma, can you do it for yourself, your family only, or can you do it for total strangers? Buddhism, we don't discriminate whether you're Buddhist or non-Buddhist, Catholic or non-Catholic, men or women, young or old, related or not related, doesn't matter. In Buddhism, the only requirement is you request for help, then we can give it to you. You don't request for help, nothing we can do. Yeah, so. Thầy dạy là pháp đó mình thỉnh cho ai cũng được hết, nhưng mà mấy người mà họ phải cái tội là thập ác ngũ định trời thì thỉnh họ có được giảng sanh không thầy? Okay, typical question. Question is, you say that the Dharma can be requested for anyone. What about the people who are evil? And the people who commit very grave offenses, can they also benefit from them? Được chứ? Được. Được, nhưng đều gửi họ qua bên kia nhốt vào lại, cho dài họ thời gian mới thả họ ra. Như vậy mình cứu họ được. Bản sanh nó có cái phẩm vị, cái phẩm vị nó thấp nhất đó, như người là thập ác, thập ngũ nghịch đó, Hitler này nọ, gửi họ đi được. Điều qua bên kia cái phẩm vị thấp nhất, thành ra họ chậm, họ tu thời gian lâu lắm, rồi xong, thành ra phải trả cái giá, đừng có tưởng bở tha hồ làm bậy đi, xong mình bản sanh đâu có sao đâu. Bản sanh được để qua bên kia nó nhốt lại, không cho đi ra. Phật Bồ Tát, ai như là Phật đâu có dạy như vậy. Nhân có quả chứ đâu phải làm bậy, mình cứ tự tưởng vì có bản sanh mình làm bậy xong rồi cuối cùng mình thoát đâu có được, đâu có dễ thoát được chứ. Thấy Phật ai như là Phật vui vậy đó, biết mình thích tham vui, nói gì nói ráng mà chịu, không? Bây giờ nói là lo tu được chịu tu, lo chơi bời cái đã, lo đi phóng túng cái đã, xong rồi cuối cùng nói cuối cùng thôi tới chùa báo ơn cầu cứu, đâu có sao có gì đâu mà sợ. Được, thế đi phá đi làm bậy đi, xong cuối cùng tới cầu cứu cũng cứu như thường, cứu làm gì để qua nhốt bên kia. Thật ai là cũng nghịch lắm chứ đâu có dạy. Ổng vui, tôi nghĩ cái pháp cũng vui. Phật pháp mình nó khoan đúng vậy sao, khoan dung vậy sao. Tốt thì giúp theo tốt, tầm bậy giúp theo tầm bậy. Không có chê nha, vẫn giúp như thường. Nên đừng có đòi thôi. The question is, so suppose you are evil, you do a lot of evil stuff.
Can you obtain liberation? You obtain rebirth? Of course you can. Again, remember the Buddha does not discriminate. So some people, by the rebirth, anesthesia, rebirth is one of the Buddhist dharma that's not available, that you folks don't have. The other religions do not have. Your religion believes in going to heaven as a desirable rebirth. Buddhism would believe in Pure Land, which is far better. Pure Land, you go there, you become a Buddha. Okay. Much better. No comparison. But anyway, so we're talking about rebirth here. So people keep on asking me, what about evil people? Do they deserve to obtain rebirth to the Pure Land? I said, of course you can. Of course they do. Why is that? Because the Buddhas and Bodhisattvas do not discriminate. Remember? Whether you're evil or good, you ask for help, you receive help regardless. Right? No discrimination. We don't reject you. You're not rejected because of your flaws. But however, in the rebirth, there's something called rebirth grade. So these evil people like Hitler and Osama bin Laden and so on, these very evil people, of course, if they ask for help, they receive help. What we do is we bring them to the Pure Land and put them in a corner for very evil people. Keep them there for a while until they wise them up. That's all. Amitabha Buddha, the Bodhisattvas are not that stupid. They know. Because why? Because a lot of people would say that, now I know about the rebirth dharma here. Let me go back and live my life the way I want. I can goof off and do as I please. And then when the time comes, I go to the temple and ask for help. And I obtain rebirth. So, of course, you can do this. The only problem is that you reborn into the lower grades and you get what you deserve. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Thưa thầy, được nhốt ở cực lạc thì cũng nên được nhốt. Thưa thầy, Nghe không rõ, nói lọt. Thưa thầy, được nhốt ở cực lạc thì cũng nên được nhốt. He says, if you go into house arrest in the Pure Land, it's probably worth it. Thiệt ra là when was that? Your uncle, is that last year or 2 years ago, Randy? What, last year? Last year? Yeah. Năm vừa rồi là cái ông cậu này là người last year, Randy's uncle is I think he's Catholic, or is he's atheist? We have a new Catholic here, so we have to be careful. No, he wasn't Catholic. He was Wasn't Catholic? He was more Buddhist at the end there. But his family is Catholic. Christian. Christian? Yeah. Okay. Devout Christian. Huh? Christian, devout Christian. You Christian? Oh, excuse me. I'm sorry. I know there's distinction for you. For us, it's all the same. No offense intended. So we have a Christian back there as well. And so his family is like Christian, right? The wife is Christian, the son is Christian. No, not really. The wife is actually more Buddhist, and actually his cousins and his side of the family is more Christian. More Christian. Yeah. Okay. Anyway, this guy is kind of has debatable morals. Dubious character. Yeah, dubious character. Thank you. Pretty smart, pretty crafty guy, and pretty arrogant as well. You know, arrogant people. I know about arrogant people. And Randy arranged to have him help him obtain rebirth. And I told Randy, we managed to send him there, but he got to house arrest. He got to what we call Wan Yin Palace. It's like our equivalent of house arrest here. That's a lower grade.
tiến hóa đó. Rồi khi mà chết á, thì cái ông này ông sống hơi thất đức một tí. Khi ông chết á, thì ông cháu này mới yêu cầu chùa giúp đỡ ông này. Thì cuối cùng giúp đỡ ông được, thì 6 tuần sau, trong 49 ngày, tuần thứ 6, tuần thứ 7 mới gửi ông đi được Tây phương cực lạc. Ở câu bên kia, ở bên kia cái chỗ ở trong cái chỗ gọi là cái cung của ngài Quan Âm đó, gọi là cái tù bên kia, và cung điện của ngài Quan Âm là tù bên kia, không được đi đâu hết. Ở trong đó không được đi đâu hết. So prison over there is like you stuck in this in one Yin's palace. You cannot go anywhere. That's called prison in Western Buddhist period. Bên kia ở tù như vậy, ở cung điện, không được đi đâu hết, không có gì hết. Mình ở thời gian rồi từ từ mới được giải thoát. Yes. Đến bạch thầy, con hỏi mà cái ý của con nó khởi lên, nó không phải như là cái ý của thầy giảng. Con nghĩ rằng ở trên cái cõi cực lạc là đưa ra một cái tự do, chứ nó không có phải nhốt như vậy. Mà con nghĩ là ở trên đó ngài A Di Đà có một cái phép màu nào đó để mà cho gió thì cũng thanh lương này kia, rồi làm cho cái tâm của người ta nó phải chuyển hóa hết, quân bình trở lại. Thì con cũng có nghĩ gặp cái tư tưởng của thầy, là con nghĩ đến những người mà ở trong cái cõi Ta Bà này, cái năm Thượng Lục Châu này, mà họ làm ác cái cực độ, mà họ gây ra chiến tranh này kia nhiều. Ví dụ như thầy nói như Hitler, Mussolini rồi đó, những người đó thay vì họ đi xuống địa ngục thì mình đó có thể mình đó, làm cái phép một cái pháp về là giảng sanh cho họ. Thì thay vì họ phải ở ngục lâu rồi họ chỉ mới ra rồi biết đâu là họ cũng còn cái gen đó, và bộ hạ họ cũng còn, thì cũng đang tạo chiến tranh nữa. Nên con nghĩ là cho họ lên trên ở cõi A Di Đà như vậy đó, thì nó lại mình cân nhắc đó, thì nó sẽ đem lại một cái hòa bình đó, nó mau chóng ở trên cái quả cái cõi Ta Bà này đó. Thật ra cái vụ mình nó chỉ cầu có một người được lên đẳng sanh đó, mà nó lại bao nhiêu bộ hạ này kia đó, biết đâu rồi họ nó cũng ảnh hưởng. Bởi vì ở con hồi đó con học mà về cái Đức Quan Âm á, khi mà ngài á đi vô đó, cái thiên thủ thiên nhãn của ngài đó, mà khi ngài đi vô, ngài cứu ở trong cái tầng ngục đó, mà tới 18 tầng ngục ngài cứu thoát ra hỏi, vừa ra rồi á, thì là họ đó thấy ngài đã thấy đầy trong đó trở lại, thì nói là Đức Quan Âm á, có một cái tâm hơi chán nản đó, không biết sao nó thấy là chán nản, mới vừa cứu ra rồi đầy trở lại như vậy. Thì Đức A Di Đà mới thấy vậy, mới làm thần lực để cho ngài đó có đủ lợi ngàn tai ngàn mắt để mà làm một cái việc mà cứu độ ở trong cái địa ngục. Thành ra cái ý của con là nghe thầy nói về để mà ai cũng đưa lên để mà cho họ có phát giảng sanh được hết, nó cũng hiệu nghiệm. Thì con thấy cái sự mà cân nhắc như vậy đó, cho những cái người mà thập ác ngũ nghịch, mà nếu mà mình cầu cho họ giảng sanh được gì thì nó có một cái lợi lạc rất lớn ở trong cái cõi Ta Bà. Nó bớt từ cái phần mà chiến tranh, thay vì mà dùng mà chiến để mà đem lại cái hòa bình. She says when she asks about the evil people and help them send liberate these evil people and send them to the Pure Land, it's because in doing so it's going to help reduce the suffering in this world, because the people are not here anymore to cause any problems for others. I don't necessarily agree with that. Tôi không có đồng ý cái đó. Nếu mà gửi qua hết thì ai khổ bây giờ? You send them all, who's going to suffer now?
We have nothing to do. Mấy Bồ Tát, Phật không có chuyện gì làm nữa. Buddhists and Bodhisattvas have nothing left to do. People only cultivate because they realize they want to end the suffering. Người ta tu tại ta muốn liệu cái khổ. Không khổ cho tu làm cái gì? If you don't see your suffering, why bother cultivate? If everything is fine, why would you drive 2 hours to the temple to look for something? Right? There's something missing in your life. There's something is wrong. You need to find the answer. That's why you cultivate. If everything is hunky-dory, everything is fine, peachy keen, as in my generation we call it peachy keen, then why bother? Và có cái khổ nó mới tu được. Cô đừng có lầm cái chuyện đó. Mình không thể nào giúp người ta tránh cái khổ. Mình phải khi mình thấy có cái khổ rồi mình khuyến khích là cái cách tìm cách để mình hiểu cái khổ thì còn có lý. Còn mình không có cách nào mà làm người ta không khổ được hết. Phật Bồ Tát có đủ khả năng sự thật là vậy. I respectfully disagree because if the nature of suffering is that unless you realize you're suffering, unless you realize something wrong, you need to find some way to address it. You will not make changes. Period. The idea is that when people need to suffer before they wake up. Okay, there's no way for the Buddhas and Bodhisattvas to help you avoid suffering. We have to suffer somehow so that as a wake-up call before we realize that we need to change. That's all. So cultivation is not about, you don't cultivate hoping that you have no suffering, no problems. Cái gì lúc tu hành đừng nghĩ rằng là tu là để khỏi không có vấn đề, không có khổ. Cultivation is about learning how to handle your suffering. Sự thật là như vậy. Cái vị tu là cái vị học cái phương pháp để mà đối trị cái khổ của mình. Is that clear? There's no utopia here. Đừng có nghĩ là tu là hoàn toàn sung sướng. Tu để thấy cái khổ, để giải quyết cái khổ của mình. Còn nếu tu mà không thấy được cái khổ, tu không được đâu. And I assure you that you cultivate, and because in the cultivation process, you're able to discover your sufferings and find a way to resolve it. Do not think that cultivation is you'll be free and clear, will be smooth sailing, no problem whatsoever. In the same vein, why do we suffer? Tại sao mình khổ? Because we make mistakes. We made mistakes. Now we have to pay for it. Mình khổ tại vì trong quá khứ mình làm lỗi lầm. Bây giờ mình phải trả cái đó, sao mới chạy được? Let me ask you this then. Who amongst you thinks that you never made any mistake in the past? Never mind about prior life. Let's say last week you didn't make any mistake. Giờ hỏi cái vị cho rõ ràng. Vì trong quý vị ai là tin rằng
Đã, không có lầm lỗi gì hết, đừng nói chuyện đời trước, tôi nói chuyện tuần trước thôi đó. Có ai cái tuần trước vừa rồi hoàn toàn có làm cái lỗi gì không? Raise your hand now. Last week. Hả? Put your hand. Hả? Raise your hand. Yeah? No? Yeah, question. Question or raise your hand? I raised my hand. You raise your hand. Last week? We have a saint among us. She'll be born among the God. Huh? Just last week. Yeah, you'll be a saint. You a saint. If you 1 week, let me tell you, if in 1 day you make no mistake, you are a saint. You are a sage. If you don't make anything, then you don't make mistake. You don't do anything. You think of anything? Do you think of anything? You forgot? Do you dream of anything? You create karma through your mind, through your mouth, or through your body. Mistakes can be made at 3 levels. At the mind level, at the body level. Body level, for example, you kill, you steal. That's body. Mouth, you yell at your dog or your cat. You chew. Okay. You curse at your neighbor. You yell at your niece. No. You have a thought of anger. Now we're getting close. How about thought of lust? Nghĩ gì dâm dục? Nghĩ ăn cắp. Stealing thoughts. Ý nghĩ ham ăn. Rồi suy nghĩ, suy nghĩ. I'm going down the list of the things that she didn't do anything wrong. If we're hungry, we eat. That's karma. Will you overeat? No. You eat too much. Okay. You can create offenses by greed, anger, or stupidity. Okay? Greed meaning you're greedy for food, greedy for sleep. Are you greedy for sleep? Huh? Huh? How about food? Anger, you're angry, or you have stupid thoughts. Let me tell you, this woman doesn't seem to understand what's going on. The early in the Earthstar Bodhisattva, he says that for you folks, every single thought is an offense. Còn suy nghĩ đã còn tạo. Dễ sợ. Từ từ tu sẽ thấy nghiệp mình đầy rẫy. Đây đây. Yes. Well, I was just going to say that like, thought offenses and impulse offenses, meaning desire and greed offenses, can be so subtle that you don't even know that they're happening. You know, it's really hard to be aware, but they're always happening. They're very faint, very subtle. I tell you a funny story. I recounted the story because I just finished my Medicine Master Sutra explanation. I told you a story of
story. Let me tell you this story. It's kind of interesting. There used to be a king in India. Hồi xưa có bên nước Ấn Độ có một nhà vua đó. He a very good king. He practiced the country is called Kuru country. Nước quốc gia tên là nước Kuru. So he practiced what is called the Kuru righteousness, which is basically the 5 precepts. Ông này ông tu là vua, mà tu nước Kuru cái giới, Kuru tức là ngũ giới, đại khái nó là ngũ giới. Từ hồi xưa gọi là nước Kuru, thời đó chưa có Phật giáo thành ông gọi là Kuru, giới Kuru. So he kept the precepts, okay, so the rules of morality. His mother kept the precepts. His wife kept the precepts. His brother kept the precepts. His viceroy kept the precepts, all the way down to the lowest level. His slave girl also kept the precepts. All right? Rules of morality. Hồi xưa ông vua đó là ông sống rất là đàng hoàng. Ông giữ giới. Cái giới đó hồi đó không gọi là giới, tại hồi đó Phật giáo chưa có, thành gọi là cái đạo đức và đạo đức guru, nghĩa ra ngũ giới đó, là cái tinh thần ngũ giới đó. Thì ông giữ giới, mẹ ông giữ giới, hoàng hậu giữ giới, hoàng đệ giữ giới, phó vương giữ giới, quân sư giữ giới, cái đến tuốt ông dạy cái nước ông còn giữ giới không. Nghe so happy, the country is so happy, no problem whatsoever. Thành cái nước rất là giàu, rất là thịnh. His neighboring country, the country called Kalinga, bên cạnh có một cái nước tên nước Kalinga. Heard of that Kalinga name before, Randy? Sound familiar? You see, it's a small world. Kalinga, the king Kalinga, king of the Kalinga country had a problem. He had a drought, serious drought. Cái nước bên cạnh có cái nước ở nước Ấn Độ luôn, cái nước tên nước Kalinga nó bị hạn hán. What happened? So there's a famine. Dân chúng bị đói. And because of the famine, now people fear the drought. They can't cultivate. They don't have enough food to eat and drink. And then now they worry about pestilence. Okay? Diseases. Cái bệnh thứ ba, cái phần thứ ba, lo thứ ba là bị bệnh. Tại người ta không thiếu ăn, thiếu ngủ, thiếu đồ ăn thì sẽ bị chết sẽ bị dịch tả. Okay? So they came to the king and they said, Your Highness, you need to do something to help us out. So the king consulted his advisors and asked them what to do. What did the kings of the old do in this kind of situation? Thì dân chúng mới tới than phiền, cầu cứu với đức vua mới hỏi mấy quân sư, hỏi là bây giờ làm sao? Thì hỏi là đời xưa những cái vị mà minh quân đời trước gặp những trường hợp như vậy họ làm cái gì? So the advisor said, you abstain from eating meat, and you sleep in a bed of straw for 7 days and nights, 7 nights, and that should go away. Thành người quân sư mới khuyên, nói là bây giờ bệ hạ chỉ có ăn chay đi, okay. Rồi xong rồi ngủ trong cái giường rơm, trong cái giường rơm trong 7 đêm thì sẽ giải quyết xong. So the king did that after 7 nights. He slept on a straw bed for 7 nights, which is a torture for the king. You remember? Vì vua mà ngủ trong cái giường rơm như vậy là rất là cực khổ. Cực khổ 7 đêm rồi, vẫn không có mưa như thường. After 7 nights, still no rain. So he called his advisor and said, what happened? What else can I do? Vua kiên nhẫn, ngoài mấy cái quân sư mà hỏi, cần làm gì nữa? Không có trách nha, vua này binh quân, người rất giỏi. Bây giờ làm gì nữa? So the advisor said, in the Kuru country, there is a
national elephant. If we get that national elephant, bring it to our country, it should start being. Tại cái quân sư mới nói cái nước Kuru á, nó có một cái con quốc tử, con voi của nước, con voi của vua. Nhìn tới mình đem con voi nó về nước mình, chắc chắn nó sẽ mưa. Tại cái nước đó, cái voi nó rất quan trọng mà nó nước nó mưa đều. So the king said, but you know, the Kuru country, they have a very powerful army. They're very rich. I don't think it's that easy to get to conquer and get that elephant. Cái vua Kalinga mới nói cái nước Kuru nó mạnh lắm, nó giàu, nó mạnh. Tôi nghĩ mà qua khi mà đánh họ chứ chắc thắng nổi đâu. Xong lấy voi bây giờ. The advisor said, oh yeah, king, you don't have anything to worry about. The Kuru king, he practices giving. He has all we have to do is go there and ask him. He'll give the state elephant to us. Và quân sư mới nói là đề hạ đừng có lo, bên kia ông vua Kuru đó rất thích bố thí. Qua bên kia mà xin ông gì ông cho thấy, bị ông mắc ông cho ngay lập tức, bị ông cho cái nước ông cho cái muốn gì cho không có. Vua mới hỏi vậy là quá hay á, chứ mày đỡ khổ quá thì có triển vọng rồi. Ai qua hỏi bia? Quân sư mới nói cái dòng Bà La Môn nó biết cách hỏi. So the king said, sounds good. Let's go ask for it. Who can ask for the elephant now? So the advisor said, the Brahmins, they would know how to do it. So the Kalinga king called up 7 most senior Brahmins in his country and ordered them, gave them money and ordered them to travel to the country of Kuru and to bring back the Kuru state elephant. Thành nhà vua mới triệu 7 cái vị trưởng lão Bà La Môn của nước, vì đưa tiền cho họ, cho họ mới tiền, sai họ đi qua nước Kuru để mà thỉnh cái con quốc tượng về. So these Brahmins, they travel day and night to the Kuru country. Mấy cái nhóm Bà La Môn này họ đi ngày đi đêm tới cái nước Kuru. And they got there, they showered, they ate, they slept, and then the following day they came, they got up and started looking, trying to get an audience with the king of Kuru. Mấy cái vị Bà La Môn đó đi qua bên kia tới nước rồi thì nghỉ làm đêm, tắm rửa, sáng thức dậy tắm rửa, đánh răng sạch sẽ, ăn uống xong rồi mới ra kiếm cách để mà ra gặp được nhà vua Kuru. And they had a hard time getting to him, but finally the king of Kuru was riding his state elephant on his way to practice giving. And so the Brahmins hollered and got the king's attention. The king said, "What is it you want?" And the Brahmin said, "We came from the country of Kalinga. We used up all our money now, and we need to borrow we need to by the order of our king, the king of Kalinga, we need to bring the state elephant back to our country because to help with our drought." Ông tới họ cái chuyện dài dòng, thì ông này cuối cùng mấy cái người Bà La Môn này mới được gặp người vua Kuru đó, đang cởi con quốc tượng để đi tới làm chuyện bố thí, thì họ hô hào thì vua mới cởi con voi tới trước mặt người kia hỏi là quý vị muốn cái gì. Họ mới nói bẩm bệ hạ, chúng con là từ nước Kalinga được nhà vua phái tới đây để mà thỉnh cái con quốc tượng về để giúp kẻ khác. Chúng con là hết tiền, thành tới đây chỉ còn
mượn con voi không? So the Brahmins is very clever. They used up all the money. So when they saw the king, they said, we're out of money. So we have to borrow. We have to ask you for a favor. We can't pay for it. Okay? Thành ra mấy người Bà La Môn là khéo, là khôn lắm. Bà La Môn mà khi mà tới gặp ông vua nó là xài hết tiền sắp bắt rồi. Thành tới mở miệng ra xin là xin con voi nhưng không có chuyện mượn. Tại sao xin bố thí? See how clever they are. They have nothing. They have no money left. No one to turn to. They became beggars. So all they can do is beg for the state elephant. Not borrow, beg for, beg for it. Họ khéo nó mà xài hết tất cả. Không còn chỗ đương tượng nữa. Thành kẻ ăn mày thôi, tại tới xin con voi nữa. You know what the king of Kuru said? No problem. You want the state elephant? You use up all your money to come and seek for the state elephant? I give it to you. Free and clear. Thì nhiều vua Kuru mới nói, tôi hiểu quý vị bỏ hết tất cả, xài hết cả của cải tài sản để mà tới đây mà thỉnh con voi đi về. Tôi cho quý vị. Cho luôn con voi. Not only do I give you the elephant, I give you all its adornments as well. So he walked around the elephant, checked all the adornments, make sure they're all in perfect order, and handed the elephant over to the Brahmins. Nhà vua nói, không những tôi đã cho cái vị con voi này không rồi, con voi của tôi, con voi quý của tôi rồi, tôi còn cho luôn tất cả những cái mà trang sức của nó luôn, trang sức nó bằng vàng, bằng bạc không. Okay. Ông vua xuống voi, đi một vòng xung quanh con voi, coi thử cái trang sức có chỗ nào có trật, có chỗ nào thiếu không, và xong rồi đưa con voi cho nhóm bà mua. So all 7 Brahmins rode right on the elephant back to the king, to the country of Kalinga, presented it to the king of Kalinga. Thành 7 cái Bà La Môn này mới cưỡi cái con voi đó về nước lại gặp nhà vua. And guess what? Still no rain. Đem về cũng mưa nhưng vẫn không có mưa như được. So the king, Kalinga king said, what else can we do? Nhà vua mới hỏi, cần làm gì nữa bây giờ? The advisors consulted the books and they said, you know, it turns out that in the country of Kuru, it rains every 10 or 15 days. Okay. We thought it's because of the goodness in this state elephant. But it turns out that the goodness is not in the state elephant. It's in the king. Mấy cái vị quân sự gọi bỏ một thời gian khám phá cái tàu vua rằng nói là bẩm bệ hạ, thần quận thần tinh trần nhìn nó là bên cái xứ Kuru, nước Kuru đó là mưa điều gió thuận, có nghĩa là 10 ngày 15 ngày là mưa một lần. Thành ra cái tượng đó là tại vì nhờ con cúc tượng này, cái tốt của con cúc tượng này bây giờ mới khám phá ra cái tốt là không phải của con voi, mà cái tốt của nhà vua đó, nhà vua giữ cái giới Kuru. Thành bây giờ mình qua kia mình thỉnh cái giới này về, mình đem về cái nước mình sẽ được mưa. So they said it has to be the fact that the king of Kuru keeps the rules of morality, the precepts, the Kuru precepts. So we send people over there, send the Brahmins back over there, ask the king of Kuru to write down the precepts on a plate, a golden plate, bring it back to our country, then we should have rain. And họ mới nói bây giờ mình sai những cái việc môn qua bên kia, thỉnh cái giới Kuru đưa về, nhờ nhà vua biên cái giới đó xuống trên cái đĩa màu vàng đó, thỉnh về nước mình thì còn sẽ có mưa. Alright? So that's what they did. The king did. He sent the 7 Brahmins all the way back to the king of Kuru and asked the king of Kuru, please king, my king asked you to transmit to him your precepts, your rules of morality. Mấy người Bà La Môn tới gặp nhà vua Kuru lại, quỳ xuống và nói, bẩm bệ hạ, nhà
truyền cho cái nước chúng con cái giới pháp. The king guru said, no problem, I write it out for you, but I have a small problem. Nhà vua guru mới nói, được, ta sẵn sàng cho. Biên xuống xong, mới nói, tôi biên vậy thôi, nhưng đừng có vấn đề như vậy. I have a small problem. I think I may have a problem with my precept not being very good. Nói là sự thật tôi thú thật quý vị như vậy nè, vậy hỏi tôi mới nói dạo này tôi hơi thắc mắc, tôi nghĩ là cái giới của tôi giữ nó thiệt là không thanh tịnh lắm đâu. What is the problem? Không thanh tịnh ở chỗ nào? He said, recently I went, like every year I went out and have a festival, and as a king of the country, according to our tradition, I would shoot 4 arrows in 4 directions. Okay? Ông mới kể lại, gần đây có một làm lễ, ra làm lễ, thì vượt vào quốc vương, thì tôi theo truyền thống, tôi bắn 4 cái mũi tên 4 hướng. Okay? Lên đài bắn mũi tên 4 hướng. And I retrieved 3 arrows. The fourth one, it fell down to the big lake. Couldn't find it. Thành ra kiếm được 3 cái mũi tên thứ tư nó rớt xuống cái hồ mà kiếm ra. And you know what? For a long time now, I can't help but wonder, maybe I couldn't find it because the arrow shot through a fish and killed a fish. If that's the case, my precept is not that pure. Ông vua nói, tôi cứ thắc mắc hoài, tôi cứ đắn đo, tôi lo sợ, lỡ cái mũi tên tôi nó bắn trúng con cá, mình giết con cá, thì tôi tạo cái tội sát sanh. Cái giới thể tôi không được thanh tịnh. So you know what? Just in case, you better go and see my mother, because I know she keeps her precept very purely. Rồi nói, tôi khuyên ông là nên, quý vị, là nên tới gặp mẹ tôi, Hoàng mẫu, tại tôi biết bà giữ giới rất là thanh tịnh. So the Brahmin said, great king, it's not for sure you shot a fish. How could you blame yourself? How could you have doubt? How could you doubt yourself like that? But anyway, we thank you. We go see your mother anyway, as you requested. Mấy người bà môn vậy này nói chúng tôi người tu hành tôi biết mà, bắn bằng mũi tên chưa chắc nó trúng con cá, sao bệ hạ có thể tự nghĩ là mình có thể là mình phạm giới được, nó không chắc chắn. Nhưng tại bệ hạ nói chúng tôi sẵn sàng tới gặp là hoàng mẫu để mà xin cái giới thệ hoàng mẫu. The one saw the king mother, the queen mother. She says what? She said, yeah, I give it to you, but I have a small problem. Hoàng mẫu để ta cho cái giới thể biên xuống, xong nó biên rồi nói cái vị nghe tôi cũng có cái vấn đề nhỏ này. What happened? Recently, somebody came to her and gave her a necklace, a gold necklace, and some chandani incense. So she took the gold necklace and gave it to the king's wife, okay, the queen. And then she also has the younger brother who's also married, who married into a lower class woman. Okay, he's not a royalty class. So she figured that the queen should get the gold necklace, and the chandani incense is cheaper. Therefore, she go to the lower class, lower status daughter-in-law. And I gave it to them. They're both very happy with the gift. But then afterwards, I had this problem. I said, why do I practice purity and yet I still discriminate between social statuses? Look at the queen of the country as coming from royalty versus the other daughter-in-law is not from royalty blood. I still discriminate. I'm not that pure in my precepts. Hoàng mẫu mới nói, tôi biết như là tôi khổ như vậy, khổ tôi là như vậy. Người ta cúng cho tôi hai cái một cái chuỗi vàng, chuỗi bằng vàng với một cái hương chiên đàn. Thì con dâu của tôi là hoàng hậu
thì cái dòng hoàng tộc đưa cái chuỗi vàng cho hoàng hậu. Còn cái người vợ của người con trai em trai người con trai nhỏ của tôi á, thì không phải là dòng hoàng tộc. Thành tôi nghĩ nó đối với cái hưởng cái này, tôi cho cái hương chiên đào nó rẻ tiền hơn, tại nó là phải dân hoàng tộc. Thì sau tôi cho rồi hai con dâu tôi nó mừng dễ sợ, nó rất là thích cái đồ quà đó. Thì cho rồi tôi phát trên cái tâm tôi hỏi ủa, tôi là người tu hành thanh tịnh, tại sao tôi là người tu đàng hoàng như vậy mà tại sao tôi còn cái tâm phân biệt giữa cái hoàng tộc với không hoàng tộc, tâm vẫn còn khinh người như thường. Như vậy cái giới tôi nó không có được thanh tịnh nữa. Và bởi vậy tôi biết tôi nghĩ là quý vị nên tới gặp hoàng hậu đi, tại hoàng hậu giữ giới thanh tịnh hơn tôi nữa. So the Queen Mother said, because of that, I think you should often go see the Queen, because the Queen, I'm sure the Queen keeps the precepts better than I do. The Brahmin said, Queen Mother, you're not reasonable. There's nothing wrong with if you find that to be if you have a problem with that, how purely you must be holding the rest of the precepts. It's not a problem. But we go and see the Queen anyway. And vì bà La Môn nói hoàng mẫu quá lố rồi, tâm phân biệt tí đâu có sao đâu, nếu mà giữ cái tâm như vậy thì có hơi phân biệt tí, nếu mà còn như vậy mà còn không vừa lòng thì chắc là hoàng mẫu giữ cái giới thanh tịnh đến chừng nào. Nhưng đều cũng tới gặp hoàng hậu xin cái giới thể. The Queen, when the Queen saw the Brahmin, said, "Oh, I write this precept for you, but I have a small problem." Gặp hoàng hậu cũng sẵn sàng truyền giới. Nhưng hoàng hậu cũng nói, tôi truyền giới nhưng tôi có kẹt cái chỗ này, tôi kẹt cái chỗ này. Kẹt chỗ nào? The Queen says, just last week, my husband was parading down the streets. He's followed by the vice king, the viceroy, his brother. Thì mới kể lại là tuần rồi là ông vua mới đi diễn hành, cởi con voi đi diễn hành. Sau lưng ông có phó vương, em trai ông. I took a glance at the viceroy, and he is so young, so handsome. Thì nhìn trộm cái người phó vương đó, vừa đẹp trai vừa trẻ trung. I can't help but have this false thought. I said, he is so handsome. So wouldn't it be nice that I could get to see him and get into his favor, so that just in case anything happens to my husband, he can marry me and I can continue to be a queen. Bà như nghĩ mà nói, cái ông này đẹp trai quá, phải chi mình có cái cách nào mình thân cận ông để sau này để có chuyện gì xảy ra với chồng mình thì ông sẽ cưới mình tiếp tục làm hoàng hậu. And after that, I became so ashamed of myself. How can I be so petty? Sau tôi quá tự thất vọng. Tại sao mình còn nhỏ mọn? You know, you better go and see the viceroy, because I know he's a lot more virtuous than I am. Hoàng hậu đi khuyên quý vị nên gặp ông phó vương, ông đó còn đạo đức hơn tôi nhiều. The Brahmin said, Queen is only a one thought. There's nothing wrong with that. But okay, we go see the viceroy anyway. Mấy người bạn môn nói, chúng tôi biết mà cái chuyện mà bỏng tử là chuyện thực tư, cái gì đó mà hoàng hậu phải đó. Như đều được thì tôi đi gặp phó vương. They got to see the viceroy, the vice king, the viceroy also said, yeah, I give it to you, but I have a small problem. Tới gặp phó vương cũng sẵn sàng đi cái giới xuống. Nhưng để xong nói tôi vẫn có cái vấn đề như thường. Vấn đề gì? He says, just recently I came to pay a visit to my brother. As usual,
I have a convention with my charity and my escort. If I plan to leave and return to my house at evening, I would leave my gloves inside of my chariot. If I, on the other hand, if I plan to stay overnight, I would leave the glove outside of the chariot, so that way my people would know and would come back, would wait for me. Ông mới nói theo thường lệ với người tùy tùng của tôi muốn về đêm đó thì tôi để cái găng tay ở trong xe thì họ biết, họ đợi cho tôi. Còn nếu mà ngày đó mà tôi ở lại đi chơi với anh tôi thì tôi đợi cái găng tay ở ngoài thì họ biết, họ về trước, lần sau tới sáng họ vào đón lại tôi. So the last time I went to see my brother, I wasn't planning on staying overnight, but then it started raining. My brother said, "Why don't you stay here? I don't want you to get wet, and you might catch a cold. So you stay here overnight." And I did. Tôi mới nói, tôi cứ thăm ông anh tôi, thì tới thăm rồi tôi tính tối đó sẽ trở về. Nhưng đều vào thăm một cái thì trời nó mưa một cái thì ông vua mới nói với tôi là trời mưa như vậy mà về sẽ có thể ướt át, có thể nguy hiểm, thành ra thôi ở lại đêm này, ở lại đây đi. Thành ra tôi ở lại đêm đó. Ngày hôm sau tôi ra thì mới khám phá ra cái người lái xe, cái mã phu của tôi với người lính đứng đợi tôi cả đêm dưới mưa. The following morning I came out and discovered that my charioteer, my driver, and my escort was standing all night, up all night, outside waiting for me under the rain. And I became so ashamed that I couldn't help but blame myself for abusing my people like that. I really am not a very trust person. Tôi rất là thất vọng. Tôi nghĩ người tôi sống như vậy, đối với người thù hại như vậy không có đủ đạo đức. So the viceroy recommended that the Brahmin come and see the national advisor, national teacher. Ta mới khuyên người phó vương mới khuyên mấy người Bà La Môn tới gặp cái người quân sư, và những người quân sư đó cùng yêu giới rất là thân tình. So on and on to all the way to the slave girl, all of them had doubts about the purity of the precept. Thành từ quốc vương cho tới cái người mà cái địa vị thấp nhất trong cái nước đó, ai cũng giữ giới, cô đu đều ai cũng có cái thắc mắc nghi vấn là mình giữ giới không được thanh tịnh. So by the time the Brahmins brought the golden dish back with all the precepts written down to the king of Kalinga, thành khi những người Bà La Môn đem cái dĩa vàng đó về cái nước Kalinga, thì nhà vua Kalinga mới nhận cái dĩa vàng đó, xong rồi theo cái giới đó tu thì nổi vài ngày sau trời nó mưa. So the king Kalinga respectfully accepted the golden dish where the precepts, Guru precepts were written. He practiced according to the Guru precepts. 3 days later, it started raining. Okay? Questions or comments? Thắc mắc là có ý kiến gì không? Yes. It was a slave girl who wrote the precepts, right? She wrote the precepts as well. She had a problem just as well. Any other questions?
questions. Cái người nô tỳ sao? Người nô tỳ cũng biên xuống thế giới, cũng có cái nghi vấn rồi luôn nè. Sao? Cái người mà bạch thầy, cái người lái xe đó, trời mưa sao không mua xe được, ngồi đứng ngoài thì nó bắt mưa tới một đêm rồi. Câu chuyện con thấy nó sao nó biết. Cái lòng đã trung thành cung kính với ông vua như vậy. Ta không coi cái chuyện, coi cái chuyện. Ta không có chú ý tới cái chuyện mà mưa là không mưa, là nắng, là buổi, là tối, là sáng. Ta chỉ đứng đó để đợi cái cơ hội phục vụ cho cái người chủ mình thôi. Cái lòng trung thành của ta tính độ như vậy luôn. Cô đừng quên rằng những người đó cũng đang giữ cái giới guru luôn rồi. Dễ sợ. The question is very good. She says, in your story, the charioteer and the escort people, it doesn't seem to make sense. They would stand up there and wait for the viceroy when it was raining and at night. I said, don't forget that these folks are also keeping the guru precepts. And it shows you how pure they are. They only have one thought, waiting to serve their master. They don't worry about the rain, they don't worry about the cold, they don't worry about the night, they don't worry about anything. Only one mind, one thought, serve the viceroy. That's how pure they are. Người ta cái giới, cái cách suy nghĩ, cái thanh tịnh độ như vậy. Chỉ có riêng một lần thôi là chỉ phục vụ cho người chủ mình thôi. Cô còn nghĩ đến mưa, cô có hai cái tư tưởng. If you are still thinking about the rain, then you're not pure yet. Dễ sợ như vậy. Theo như con đó là con kiếm cái chỗ con đột mưa để mà con phục vụ cho ông vua nó trọn vẹn hơn. Đứng ngoài mưa thì con bệnh sao con phục vụ ông? The Bhikshuni disagreed with me respectfully, I hope. She says that if I were her, she would find a place to shelter for the rain, and then that way she doesn't get sick, and she can better serve the viceroy. Okay. Nếu như cái tâm cô không cần đi kiếm cái chỗ nước mưa, là cô không thể nào mình. My retort to her, respectfully, is that if your mind does not even have to bother considering looking shelter for the rain, then you cannot possibly get sick from the rain. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So what's the point? Vậy mình nói gì? So what's the point? Dị giới nó có nhiều cái trình độ. The point is that when you keep precepts, they're at many different levels. Đến bạch thầy con muốn hỏi như vậy, con thấy cái người lái xe đó, họ giữ giới như vậy đó, là có phải là thuộc về cái giới cấm thủ hay không? Nó không có đem nữa cái lợi lạc được. Con hỏi ý kiến thế này. Yeah. Câu chuyện này chứ hiểu như là con thì hiểu khác, con nghĩ như là câu chuyện này kể ra thì con đối với con nghe con rất là cảm động với ông phó vương á, là cái người lái xe được không hề quản thẳng ông chủ của mình, nhưng ông chủ cũng cảm thấy ông thì ông giữ giới, ông nghĩ rằng là ông vì ông kể ra là các vị ba năm mốt này các vị người lái xe họ không quản thẳng, họ chỉ đứng ngoài họ chỉ chơi thôi. Nhưng mà vì sơ sót của ông phó vương, cho nên ông phó vương cảm thấy ông con là con chúng con được lâm lỗi đối với người lái xe. Có suy nghĩ của con. Câu chuyện là đối với con nghe thì con rất cảm động. One Bhikshuni says that
it seems like it's extreme that people are keeping precepts that way. But the other Bhikshuni says that she appreciated the story because she appreciated the fact that the Viceroy blamed himself even though his people never blamed him or never complained. Any other question, the comments? Cái câu chuyện này á, thì mình nghe lại 3-4 lần nữa mới hiểu cái sâu xa của nó có từng khúc nó kỳ diệu. Tôi giới đó luôn. Nghe cái này mà nghe cái này mà nghe rõ thấy cái cách tu nó hay dễ sợ. Kính bạch thầy, con nghĩ là giới nó đem đến định cái huệ. Những người mà giữ giới á, là nó sẽ có cái huệ. Cái giới nó sẽ đem lại cái lợi lạc cho mình và cho người khác. Thì cái ông mà quốc vương á, ổng biết giữ giới thì ổng phải có cái huệ, ổng không có thể nào ổng để sơ sót gì được. Cho nên con mới có cái câu hỏi. Cô vẫn chưa hiểu, cô vẫn nó nói lý thuyết thôi, sư cô vẫn chưa hiểu. Cái đó không phải cái huệ, mà cái đó là cái nghiệp ra. Hai cái khác nhau. Cô hiểu cái lý thuyết, cô không hiểu được cái thực tế. She says that she still disagrees because when you cultivate is to unfold your wisdom, and if the viceroy really have samadhi and he has wisdom, he would have not made that mistake. I said, what you're talking about theory. What happened is retribution. It has nothing to do with wisdom or lack of wisdom. Thế là sao? Cái ý của con là khi mà Đức Phật chưa ra đời đó, thì những cái giới đó mình giữ, nhiều khi mình giữ thì mình giữ không có trọn vẹn gì. Vì Đức Phật ra đời đó, Đức Phật chỉ một cái rõ ràng chính xác thì mình có thể giữ không đó rõ ràng. Không phạm giới. Tại sao ông đem về nước mà bỗng nhiên có vài ngày tu một cái mưa lên cái giới thể nó truyền từ cái nước mà người nào cũng nó có vấn đề đó. Tại sao không được theo cái giới đó là bỗng nhiên nó mưa lên, nó giải quyết cái chướng lại. Tại sao họ có đức quá đi. Quý vị chỉ chấp tướng, quý vị chỉ nhìn họ lầm lỗi. Thế thì cái họ có đức họ quá cao. Có đức nó nhìn cái lỗi của mình. Không phải là đức. Đức đâu có nghĩa là mình không có lỗi đâu. Có Hòa có hiểu không? Mình tu giới thì mình thấy cái lỗi của mình, chứ đâu phải để mình thấy là mình không có lỗi đâu. Tu giới mà không có lỗi mình vẫn chưa hiểu tu là gì đó. Thì họ nói tôi có thực tập với cái vị quan, cái này nói nửa tiếng họ kể cái gì nửa tiếng, nói một câu thôi. Tu giới để nhìn cái lỗi của mình thôi. Và thấy cái lỗi, thấy hoài, thấy cái gọt, thấy cái gọt. Không bao giờ mình ngừng, chỉ như là ngừng khi nào mình thành Phật mới ngừng. Nhớ nó hay vậy. Cái gì đòi thành công, tôi thấy thất bại. Thành công mình ngừng lại, đâu cần làm nữa đâu. Thất bại mới tu tiếp. Không phải là tu. Thành cả nước người ta tu. Thành nó đờ một cái nước bên kia nó giải quyết vấn đề nha. Dễ sợ. You see the beauty of the story, I'm going to tell you the beauty of the story. The beauty of the story is that it shows you about one aspect of the rules of morality. Rule of morality is not about you being perfect. It's about
being able to see what else you need to work on. You see, if you think you're perfect, you might as well be God or something like that. You don't need to work at it anymore. Okay? You stop working on it. And you know what? When you stop working on it, you're not perfect yet. Nghe có hiểu không? Thấy nó sâu xa dễ sợ không? Từ người vua cho tới người nô tỳ, ai cũng đang tu. Any other questions? Isn't that the beauty of that? Beauty of that is that you're still working on it. Yeah. You're still perfecting it. You still keep on perfecting it. Jasmine is not about being perfect. It's about working at it and tolerating people who are still working at it. You get it? You don't blame others. You look at yourself. You keep on working on yourself. When you accept others' mistakes, you tolerate it, you put up with it. Why? Because none of us is a Buddha yet. We still make mistakes. See, you folks come and you think that, we are some kind of special people where we're perfect and we're not supposed to do, this and we're not supposed to do that. You're wrong. We're still working at it. We are all working at it until we perfect it. It's those who are working at it should be encouraged. Those who are claimed they're perfect, they stop working at it, they're stuck big time. Is it clear? Cái pháp nó hay vậy đó, nó hay ở chỗ đừng có nói. Có nhiều người nói là thầy với cô phải là đặc biệt là phải này phải nọ phải là hơn người. Không có, chúng tôi cũng như cái gì thôi, cũng đang tu giới, cũng nằm lỗi, đang sửa lỗi thôi. Không khác gì hết. Ok. Cái pháp nó hay vậy đó, mình đang tự sửa, mình đang chỉnh đốn, mình đang sửa cái chỗ sai lầm của mình mới có sự tiến bộ. Mới đó gọi là tu. Mình bất cứ ai mình á, ok, vẫn còn lỗi lầm đấy. Nghe không? Tinh điền, kim điền hả? Đừng có nghĩ là thùng vừa rồi không có lầm nghe, không có lỗi nghe. You see, I come to my final conclusion. Somebody claimed that last week she made no mistake for 1 week. I said, no. Think again. You're looking well enough yet. You know how to look, you still have flaws. You still are making mistakes. Cái đó là cái huệ. That's wisdom. Wisdom is that you're able to see your mistakes. Có huệ thì mình thấy cái lỗi của mình, chứ không phải không có lỗi đâu cô. Không có lỗi đó gọi là cái huệ. Không có lỗi không cần huệ nữa. Phật nó có dần nói cái việc tôi có huệ đâu. Phật không bao giờ nói tôi có huệ, nhưng cô nhớ không? Bồ Tát có dùng chữ huệ, Phật không bao giờ nói chữ huệ, tôi không có huệ gì cả. Có gì đâu. Bây giờ mà ráng cái huệ, không có gì gọi là huệ đối với Phật. Còn Bồ Tát phải thấy cái huệ là Bồ Tát còn thấy cái trật với cái trúng. Hiểu không? Phật không còn cái huệ. So let me explain to you again. Do not think that the Buddha, wisdom is about lack of mistakes. Okay? Wisdom is in being able to see your mistakes. When you become a Buddha, when you perfected it, then you don't need for any wisdom anymore. Buddhas don't call themselves as wise people, don't even know anything called wisdom or whatever. Okay? Only Bodhisattvas refer to something called wisdom. Why? Because they have not perfected it yet. That's
why they still need to differentiate between wisdom and non-wisdom. When you make it to the Buddhahood, it's no more wisdom. Nothing called wisdom. Nor stupidity, as a matter of fact. Only you. Is it clear? Nghe được không? Này có hiểu không? Một hệ nó thấy sai lầm rồi. Đến tập thầy nãy thầy nói là phải thấy cái khổ đó thì người ta nói là tu, phải có khổ thì người ta mới tu. Thì ở đây là Phải khổ. Vì mình nói cái huệ mà cái khổ. Cái huệ mình thấy cái chỗ sai lầm. Cái huệ không thấy cái chỗ người ta có bị sai lầm. Let me restate it for you. Wisdom is being able to see your mistakes, not other people's mistakes. Wisdom is in seeing that people have no mistakes. Only you have mistakes. Huệ thì mình tự thấy cái lỗi của mình, không thấy lỗi người ta không có lỗi, nó gọi là mình có huệ. Còn mình thấy người ta có lỗi, mình chưa có huệ. If you still see people make mistakes, you have no wisdom whatsoever. Is it clear? Suy nghĩ về chuyện đó này, quý vị chưa hiểu được chuyện đó. All right, we stop here today. Thank you. Any final questions? I think 49 today. I covered 9. You know, I don't think we can finish this by the end of the year. 1340, 1349. That's 10 this time. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. And let's stop here. Turn on the lights. Do the transference. Dừng lại đây, bật đèn lên để ngồi luôn không biết. (126). We do the transference here first, and then we do the reverse transference. Rồi hướng công đức này xong mình sẽ làm bản sạch cũng như bản sạch. Để